Trong bài hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn về không gian layout trong AutoCAD. Thì trong AutoCAD có hai môi trường làm việc, đó là không gian model và không gian layout. Thông thường thì chúng ta sử dụng không gian model để vẽ các cái đối tượng trong không gian 3D. Còn không gian layout hay còn gọi là không gian giấy giúp chúng ta in ấn và chúng ta có thể viết chữ hoặc là đo kích thước trên không gian layout. Các bạn có thể tưởng tượng rằng khi các bạn vẽ các đối tượng trong không gian model thì không gian layout chính là một cái tờ giấy được đặt chồng lên không gian model. Và để các bạn có thể nhìn được các cái đối tượng trong không gian model thì các bạn phải tạo các cái khung nhìn, và từ đó các bạn sẽ nhìn được các đối tượng trong không gian model. Khi các bạn mở một bản vẽ mới lên như thế này, nếu các bạn đưa chuột vào cái bản drawing đây thì đây sẽ xuất hiện là đây là model như thế này, đây là layout, và sẽ có hai cái mặc định là layout 1 và layout 2. Và khi các bạn đưa chuột vào layout 1 và layout 2 thì trên giải các thanh công cụ cũng xuất hiện thêm giải layout. Các bạn có thể lựa chọn ở dưới đây có cái là layout tab, đây có model, layout và layout 2. Nếu như cái phần này nó không xuất hiện thì các bạn có thể vào view, và đây là layout tab đang được sáng là bật. Nếu các bạn tắt đi như này thì sẽ không hiện ra là model và layout. Các bạn có thể sử dụng trên này và click chọn như thế này, hoặc các bạn có thể sử dụng hiện trên góc trái đây, các bạn kích vào layout tab như thế này và tôi sẽ click vào sang layout. Thì đây là cái mặc định khi các bạn cài đặt phần mềm. Cái phần màu trắng đây chính là cái không gian in hay là cái tờ giấy in của các bạn. Cái phần đường viền nó đứt đây chính là không gian in của các bạn như thế này. Và cái phần bên trong đây chính là cái khung nhìn của các bạn để các bạn nhìn được cái đối tượng thể hiện trong cái bản vẽ không gian model. Tôi sẽ mở một bản vẽ có cái đối tượng trong không gian model. Thế đây là bản vẽ mà tôi đã vẽ các đối tượng trong không gian model như thế này. Nếu các bạn click vào layout như này, đây là cái khung nhìn và tất cả các đối tượng nằm trong cái không gian model của bạn đã được hiện toàn bộ trên khung nhìn như thế này. Các bạn có thể cài đặt hiển thị của layout sao cho dễ nhìn. Các bạn có hộp thoại OP, Enter. Lúc đó hộp thoại Option xuất hiện. Trong mục Display đây các bạn có thể lựa chọn là phần Color đây. Tôi chỉnh Color. Vào phần Sheet hay Layout các bạn chọn cái màu nó, tôi sẽ chọn là màu 33, 40 hoặc 48, 33, 40, 48 như này. Hoặc các bạn có thể kích chọn Black. Tôi sẽ kích chọn là 33, 40, 48 như thế này. Kích Apply. Và đây có lựa chọn là Display Paper Background thì các bạn tích bỏ này, không lựa chọn này và các bạn kích Apply. Thì đó toàn bộ cái phần không gian layout của bạn nó là màu đen này để giúp các bạn dễ dàng hiển thị và lựa chọn hơn. Thì tùy các bạn quen như thế nào thì các bạn hiệu chỉnh như vậy. Ví dụ đây tôi sẽ để nguyên như thế này. Thì đây cái phần edit của bạn đây chính là cái phần không gian giấy in của các bạn. Và phần màu trắng đây chính là cái phần khung nhìn của bạn. Các bạn đã tạo khung nhìn để nhìn được các đối tượng trong layout. Thì trong một cái layout này các bạn có thể tạo nhiều khung nhìn để nhìn vào model. Tôi sẽ tạo thêm các layout khác như này chẳng. Thì khi các bạn tạo layout thì toàn bộ các đối tượng trong model nó sẽ nằm chọn trong cái khung nhìn của bạn, đó là lựa chọn mặc định là fit. Tôi sẽ tạo thêm các layout khác. Cách tạo các cái view hay còn lại là các khung nhìn thì tôi trình bày trong các bài sau. Tuy nhiên này tôi sẽ tạo thêm các khung nhìn để các bạn dễ dàng hình dung ra layout là gì như thế này ạ. Đây tôi đã tạo được 4 khung nhìn. Thì hiện tại khi các bạn đang ở layout này thì các bạn đang ở không gian giấy, và nếu các bạn muốn vào cái không gian model thì các bạn click vào cái khung nhìn đó, tôi click vào đây như thế này. Đó, thì đây là các bạn đã ở trong không gian model, và đó các bạn có thể về chuột để zoom như thế này. Thì toàn bộ không gian model đã nằm trong cái khung nhìn này các bạn. Các bạn có thể sử dụng tất cả các lệnh quan sát vì giữ chuột giữa này di chuyển, nó lệnh pan, hoặc các bạn có thể sử dụng lệnh zoom Z này, enter, và các bạn có thể zoom on A này như thế này. Đó, tức là các bạn có thể sử dụng toàn bộ các lệnh quan sát trong model để sử dụng như thế này. Vì thực ra ở đây các bạn đang click chuột vào là các bạn đang vào không gian model rồi. Và để thoát ra khỏi không gian model và vào không gian giấy, các bạn click đúp ra ngoài như thế này. Thì đây các bạn đã trở lại không gian giấy, và các bạn click vào như này thì nó lại là quay lại không gian model. Và khi các bạn đã vào không gian model rồi thì các bạn có thể click chuột sang không gian khác, chỉ cần click chuột một lần nó chuyển sang cái khung nhìn khác như thế này. Đó. Và để thoát ra ngoài và ra ngoài không gian giấy, các bạn đã click đúp ra ngoài không gian giấy như thế này. Ngoài ra có lựa chọn khác, các bạn có thể sử dụng lệnh MS, tức là model space. Có lệnh tắt là MS như này. Đó, đây là model space. Thì đó các bạn đã được vào cái không gian model ở trong cái khung nhìn gần nhất của bạn như thế này. Các bạn kích chuột trái để chọn ra khung nhìn khác như này. Và để thoát ra khỏi không gian model và chuyển sang không gian layout, các bạn có thể click chuột đúp 2 lần, hoặc các bạn sử dụng lệnh PS, tức là paper space, viết tắt là PS, enter. Thì đó các bạn đã chuyển ra ngoài được không gian giấy như thế này. Và khi các bạn vào cái không gian model, tôi kích vào model này, thì các bạn cũng có thể sử dụng tổ phím Ctrl R để chuyển giữa các cái view nhìn. Thì tôi sẽ sử dụng tổ phím Ctrl R
Đó, mà các bạn ấn tiếp R như này thì nó sẽ chuyển được giữa các cái khung nhìn. Đó, như này. Và để thoát ngoài các bạn kích nút như này. Thì layout sẽ tự động thêm với tên là layout 456. Đó, hoặc các bạn sẽ đổi tên, kích chuột phải, chọn rename như này, hoặc các bạn có thể delete, tôi sẽ delete này, hoặc các bạn có thể rename một bất kỳ 12 chẳng. Đó. Ngoài ra các bạn có thể di chuyển vị trí để giữ chỗ này, giữ chuột trái và kéo sang đây chẳng, như này, hoặc kéo sang đây như này, hoặc các bạn có thể kích chuột phải. Đó, các bạn xác định cái vị trí mà các bạn move, bây giờ các bạn move to end này, kích ok là move sang to end, hoặc các bạn có thể tạo thêm một cái layout copy của cái layout 3 này, tôi kích chuột phải layout 3, chọn move and copy, chọn vị trí tôi sẽ move to end này, kích ok. Thì đó, cái layout mới tên nó sẽ là layout 3 và thêm cái chỉ số đóng ngoặc là 1 2 trong như thế này. Thì đó là cái phần giới thiệu chung về không gian layout.